quá trời cái tre bự giờ bá luôn á. Cái tre được không ta? Mất cái gì rồi? Chuột. Cá quá trời lụng lia chứ. Nó cá quá trời cá luôn cái chê. Nhóc cái chê nuôi ai ra gì đó. Chê nuôi không luôn. Chị lai không hả? Chị lai.
Mày nhóc cá chê nuôi gì vậy Tấn? Không phải hả? Trắng. Trắng hả? Nhóc chơi đầy chưa? Đầy hả? Chè không? Cá lầu kiến. Rau sạch rồi cái cây sạch rồi bán quá xanh đó. Vô bọc là sạch hết trơn. Để bán vô bao bì nhãn mát nó là sạch hết trơn. Mấy cái rau đó mà biết có ai kiểm định gì không mà nói rau sạch đó nó cũng không biết. Có bảo hiệu chắc không có người kiểm định là kiểm định bây giờ. Thì lỡ nó kiểm đủ mà mày cho nó dài 100.000. Ba cái vụ rau này mà lỡ có thuốc có dư thuốc dư gì chổng ăn có chết chóc gì đâu. Chóc gì. Có trứng vậy đó. Bán mắc giá chút. Mấy thằng điểm lại thì nhét cho mày bao thơ vậy. Mày giờ mập dữ ha. Ông này giờ mập dữ ha.